Các bạn cứ nhớ là nó cứ nổi hết lên là chín. Các bạn bẻ ra mà ruột ở trong là vẫn còn cái nhân, là vẫn còn nguyên. Thơm của vừng, rất ngon các bạn. Xin chào các bạn, hôm nay tôi xin giới thiệu với các bạn một món bánh. Đây là bánh rán các bạn ạ. Bánh rán thì chúng ta sẽ gồm có bột gạo nếp này các bạn này, bột gạo tẻ này, bột bắp này và bột lở này hoặc là bột lổi đấy, và muối kèm theo dầu, đường và vừng và đậu xanh, và đây là dừa lạo rồi nhá. Trong khi đó sẽ có một củ khoai tây này tương đương với cả 150g. Đấy. Thế cho nên là tôi sẽ cho khoai tây này vào để tôi luộc. Tôi luộc xong thì tôi chín, tôi bóc vỏ ra nhé. Cho nó chín ngấu đi nhé. Các bạn hãy nhớ thế. Đây, tôi cho vào trong nồi để luộc. Khi bắt đầu tôi làm đến đâu thì tôi sẽ giới thiệu với các bạn từng định lượng một. Bây giờ là trước tiên tôi đi luộc khoai tây đã. Sau đó tôi sẽ cho một chút nước vào đây để tôi ngâm. Tôi ngâm đậu xanh. Đấy, các bạn ngâm đậu xanh lên để cho nó hợp lý. Đấy, và các bạn cứ đổ đầy nước lên như thế này được rồi. Khi làm bánh chúng ta lại có nhân. Nhân là trong đó có nhân đậu xanh và đường và dừa lạo. Ở bên ngoài là ta sẽ lăn tất cả đây là hạt vừng. Đấy, khi bánh ta lặn tròn lên rồi ta lăn vào mấy vừng. Sau đó ta đem chiên. Đây, bây giờ tôi sẽ trộn bột này các bạn. Đây là bột nếp là 400g. Đây là bột tẻ là 45g. Tôi mới trộn vào đây. Đây là 25g bột bắp. Đây là 8g bột lổi. Các bạn nhớ là phải trộn đều lên, sau đó ta mới dùng nước nóng rồi cùng với cả khoai tây nghiền, cho cả đường nữa. Thì chúng ta mới cho vào bột này để chúng ta nhào bột. Các bạn nhớ nhào bột xong là ta phải ủ từ 2,5 tiếng đến 3 tiếng. Tôi sẽ đổ sang cái âu này nhá, âu xanh này, để tôi sẽ trộn bột cho nó được đều. Đây, tôi mở ra nhá, để tôi lấy khoai tây chín rồi đây. Tôi lấy khoai tây ra để tôi bọc vỏ nó đi. Tôi bọc vỏ khoai tây đi, bỏ vỏ đi các bạn ạ. Đây, khoai tây đã chín rồi các bạn ạ. Bây giờ tôi sẽ dầm khoai tây ra. Đây, đấy là 215g đường, tôi sẽ trộn vào đây. Tôi dầm cho lát hết cả cái củ khoai tây cho nó nhừ ra nhá. Các bạn cho trộn vào nóng thì đường nó sẽ chảy ra nhanh. Tôi đã trộn xong cái khoai tây rồi, với đường rồi. Bây giờ tôi sẽ cho một chút muối nhá, các bạn chỉ cho ít thôi. Đây, các bạn cho một chút muối, nhưng mà đừng cho nhiều. Đấy. Đường với cả một chút muối các bạn. Đây, tôi cho một ống vali nhá. Một ống thôi các bạn, không cho nhiều. Các bạn nhớ cho 2 thìa dầu ăn. Đây, 125ml nước sôi này các bạn này. Các bạn phải khoáng đều lên. Đây là nước này là gọi là nước lọc đấy. Đây 240ml. Đây, tôi cho vào đây.
Lúc đầu các bạn có thể cho được vào giữa được, nhưng về sau này các bạn hãy nhớ là phải cho từ từ, chứ không được cho nhiều. Nếu cho nhiều sợ nó lát quá. Các bạn nhớ lúc đầu ta có thể cho nó nhiều nhiều một chút được. Đấy, các bạn nhớ là ta cho nước vào, ta phải khoắng đi đã, khoắng đều xong ta lại tiếp tục ta cho. Nó mà lát quá thì ta phải là không thể nào cho thêm nhiều nước được nhá. Các bạn nhớ là bây giờ là ta phải bỏ ra để ta phải cho bằng tay thì chúng ta mới biết được cái định lượng. Ta phải nhào bột thật dẻo. Đấy, định lượng như thế này thì vẫn còn rắn, cho nên ta phải cho thêm. Đấy, bột này là rất là dẻo, ta làm bánh thì rất tốt đấy. Đây, tôi làm rất dẻo rồi. Bây giờ ta phải làm dẻo như thế này chúng ta mới ủ bột. Đây, rất dẻo mà rất là hợp lý rồi các bạn. Bây giờ cái bột này là ta làm bánh rất tốt, nhưng bây giờ ta phải đi ủ. Đây là vừa rồi. Đấy, các bạn cứ cho từ từ thôi. Các bạn mà cho nhỡ đâu nó lát quá thì ta lại phải cho thêm bột. Định lượng như thế này thì cũng tương đương là hợp lý đấy. Bây giờ tôi sẽ để tôi ủ bột nhá. Đấy, các bạn làm xong các bạn là phải làm cho nó đều. Đấy, không ủ bột. Nhào phải kỹ ủ bột thì nó mới lở đều các bạn ạ. Đây các bạn ơi, tôi đã ủ bột. Trong cái thời gian ủ bột thì tôi sẽ đi hấp đậu để làm nhân các bạn nhá. Các bạn ơi, bây giờ nước đã sôi, tôi cho đậu vào để tôi đun đậu cho nó chín. Tôi dàn đậu ra để đun cho nó chín các bạn ạ. Các bạn nhớ nhá, khi ta đun đậu ấy, ta để cho nó sôi đi. Sôi đậu một lúc xong ta chắt nước đi. Xong ta đậy vung rồi ta chỉ đun một chút thôi, là tự nó hết nước. Sau đó nó hơi nó hấp vào đây là đậu rất nhanh chín. Sau đó ta mới đánh nhuyễn các bạn. Đây, đậu chín rồi các bạn ơi, đấy. Tôi sẽ bỏ ra đây tôi nghiền. Đấy, đậu chín rồi, nghiền này là nó bột hết ra đây này. Các bạn cứ đun sôi sung sục đi, xong các bạn chắt nước ra, xong thì bao giờ nó vẫn còn một chút nước ở lại. Thế các bạn chỉ đun nhỏ, nhóm nhem, đậy vung vào là nó chín luôn, hầm hơi. Đậu rất là thơm ngon. Trong lúc đang nóng này ta cho đường các bạn, cho nó nhanh bếp. Chảy đường, chảy mật, hợp lý. Vì bánh ta cũng cho đường rồi cho nên các bạn không nên cho nhiều quá. Cho nhiều quá bây giờ ăn nhiều đường cũng không tốt. Đây, tôi trộn dừa vào nha các bạn. Đấy, các bạn khi bắt đầu nó đã bết đều ta phải trộn dừa. Các bạn nhớ là cho một chút muối thôi nhá. Một chút chứ không cho nhiều. Bây giờ các bạn phải trộn đều. Các bạn cho một chút dầu ăn. Đấy, các bạn đi bằng găng tay các bạn nhào lên thì nó sẽ quanh luôn. Tôi cho vào bát để tôi nhào cho nó hợp lý. Bây giờ tôi sẽ đi lặn bánh các bạn ơi. Tôi đã nhào cái nhân này rất là dẻo rồi. Vừa dẻo vừa hợp lý. Quánh lại rắn rắn. Các bạn cứ lặn nhỏ nhỏ xinh xinh là được rồi. Các bạn làm dẻo dẻo mà lại dẻo phải dẻo rắn rắn tí chứ đừng dẻo lát. Tôi đã lặn xong nhân. Bây giờ tôi đi làm bánh. Như vậy là tôi đã ủ được hơn 2 tiếng rồi các bạn. Bây giờ tôi nhào tiếp một lần nữa. Đây là một cái bánh rán tôi phải cho lăn vào
vừng các bạn. Đấy, tôi cho lăn vào vừng. Khi các bạn rán thật từ từ, cho lửa to ngay lúc đầu, nhưng sau đó lửa các bạn phải làm nhỏ. Nếu không là vừng nó sẽ cháy. Đây, tôi đã lặn xong rồi các bạn ơi. Dầu các bạn phải cho lúc đầu phải to lửa. Sau đó các bạn đủ lửa nhiệt độ rồi thì các bạn cho nhỏ không sao. Dầu phải sôi sùng sục thì đẩy bánh lên. Mà ta phải khoắng thật đều, thật nhanh. Bây giờ tôi sẽ cho bánh vào. Các bạn nhớ cho bánh vào là phải đảo đều. Cho bánh vào đảo đều các bạn nhớ đấy, không là nó dính vào nhau mà nó còn nhanh cháy lắm đấy. Xem cái nào được là vớt luôn. Đây, tôi vớt ra đây các bạn ơi, đó. Các bạn cứ dán mà nó nổi lên là chín rồi. Rồi, được rồi. Tôi tiếp tục làm mẻ tiếp. Đây, tôi đã chiên xong rồi các bạn ạ. Các bạn cứ nhớ là nó cứ nổi hết lên là chín. Đây, các bạn nhá, tùy theo lửa. Các bạn nhớ là lửa nó vừa phải thôi. Lúc đầu hơi to một chút, về sau phải cho nhỏ. Đấy, các bạn cứ thấy nó nổi bềnh lên là chín. Nó nổi hết lên này, này là chín rồi. Đấy, các bạn cứ lăn cho nó đều lên. Đây, bây giờ tôi vớt lên. Tôi vớt lên, tôi cho ra cái chỗ cái này có giấy nhá, để cho nó thấm hết dầu vào đấy, cho nó khô bánh. Đây, các bạn thấy chưa, nó lở căng hết bánh rồi. Đây, tôi đã vớt hết xong rồi, tôi chiên xong rồi các bạn ạ. Bây giờ tôi sẽ xếp vào mẹt để tôi đi thưởng thức. Các bạn nhớ nha, các bạn muốn ăn già thì các bạn sẽ cho để lâu thêm một chút. Các bạn mà để ăn nó vừa phải ấy, thì các bạn cho sớm ra một chút, nghĩa là nó nổi lên là nó chín. Đây các bạn ơi, tôi đã rán xong một mẹt gói bánh rán rồi. Đấy, tôi đã chiên xong một mẹt bánh rán. Bánh rán làm thì rất đơn giản các bạn ạ. Công thức bột tôi đã nói trước với các bạn từ lúc trước rồi. Thế sau khi các bạn ủ rồi, khi làm nhân xong các bạn sẽ gói. Gói một đằng gói thì một đằng các bạn cho lên chảo lên trên bếp để đun dầu. Đun dầu nghĩa là nó chỉ sôi thôi nhé các bạn. Khi sôi rồi là các bạn cho vào. Khi nó đã chín thì các bạn hãy nhớ là nó nổi hết lên trên mỡ. Đấy, trên dầu. Nó cứ chảo khi cho vào thì nó chìm, nhưng khi nó chín nó cứ nổi dần và nó sẽ lở ra. Đấy là đã chín rồi các bạn. Bây giờ tôi sẽ thưởng thức để mời các bạn thưởng thức cùng với tôi. Tôi sẽ ăn cái nó hơi già một chút. Đây, tôi lại thích ăn cái già, còn cái này thì nó lại vừa tầm. Đấy. Cái già thì bao giờ cũng thế, là rán nó lâu hơn thì nó sẽ chín bột nhiều hơn. Đây các bạn nhìn. Đây. Các bạn bẻ ra mà ruột ở trong là vẫn còn cái nhân, là vẫn còn nguyên. Thơm của vừng, rất ngon các bạn. Vỏ ngoài rất giòn các bạn. Đấy. Bên trong đây. Mùi đậu chanh mì dưa rất thơm các bạn ạ, ngậy ngon. Rất ngon thơm. Các bạn hãy nhớ khi làm bánh này thì các bạn tranh thủ làm bột trước. Ta ủ bột vào khoảng độ 2 tiếng. Sau khi thời gian rỗi là các bạn chỉ việc nặn bánh ra là các bạn làm được rồi. Đấy là thời gian rất là ngắn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Các bạn có ý kiến về món ăn gì để chúng tôi yêu cầu về thì chúng tôi sẽ xin làm các cái món ăn mà các bạn yêu cầu nhé. Và xin cảm ơn các bạn đã theo dõi, ủng hộ tôi. Tôi sẽ giới thiệu nhiều món ngon và bổ ích
hơn nữa để các bạn được thấy nha. Xin cảm ơn các bạn và xin chào tạm biệt.